chào các bạn. Ngày hôm nay thì Nam sẽ đến nhà thuốc Tuyết Anh tại 143 Nguyễn Chính, và đây Nam đang ngồi với chủ nhà thuốc, đó chính là chị Đỗ Quỳnh Trang, và chị Đỗ Quỳnh Trang sẽ cùng chia sẻ với Nam về câu chuyện về tình hình dịch cúm A hiện nay. Thưa chị Trang, Nam có đọc trên mạng internet thấy rằng tình hình dịch cúm A đang rất là tăng, và gần đây về cái Nam thấy rằng là cái thuốc kháng virus Tamiflu đó trên mạng thường xuyên bị khan hiếm hàng và được đẩy giá lên. Thì ngày hôm nay Nam muốn đánh giá thực tế tại các quầy thuốc xem rằng là tình hình dịch bệnh ra sao và tình hình thuốc như thế nào và giá bán của mình như thế nào. Thì chị có thể chia sẻ về cái tình hình hiện nay tại nhà thuốc của mình như thế nào? Hiện nay tại nhà thuốc thì khi mà cái lượng khách mà bị cúm đến với nhà thuốc rất nhiều, ví dụ như với các triệu chứng như ho, hắt hơi, sổ mũi, thậm chí là sốt. Với lượng khách bị cúm như vậy, nhưng mà cái lượng mà khách mà nói bị cúm A hoặc là mua Tamiflu thì chị thấy lại không nhiều. Chị cũng không biết là tại sao là Tamiflu lại bị đẩy giá lên như vậy, là có thể là do tâm lý của khách hàng là ai cũng sợ là mình sẽ bị cúm A và sẽ đi mua Tamiflu về để phòng cái cúm A đó trong nhà. Nhưng mà chị thấy thực tế là không cần thiết, bởi vì cúm A nó là cúm mùa, nó sẽ hết tất cả các triệu chứng ấy trong vòng 7 đến 10 ngày nếu như mình không điều trị. Và thông thường nó cũng chỉ như các loại cúm khác, nó nặng hơn một chút, sốt cao hơn một chút và sốt dai hơn một chút. Và khi mà sốt như thế thì mình cũng sẽ vẫn điều trị như là khi mình điều trị cúm. Ví dụ sốt mình vẫn uống hạ sốt bình thường và nhớ là bổ sung thật nhiều Orezon bù nước vào. Còn đâu những triệu chứng hắt hơi, sổ mũi mình vẫn dùng những loại thuốc thông thường, chứ đâu cần thiết phải dùng Tamiflu. Đương nhiên Tamiflu bình thường trên thị trường vẫn có để đủ cung cấp, nhưng khi người dân bắt đầu là nhà đi mua Tamiflu, người đi mua Tamiflu thì cái lượng cung cấp nó không đủ, tất nhiên là giá nó sẽ bị đẩy lên. Và như nhà chị thì nhà chị cũng không bán Tamiflu luôn, tại vì Tamiflu là hàng kê đơn, và hàng đó khi mà bệnh nhân có những triệu chứng nặng, ví dụ như nôn hoặc là ho lâu ngày, hoặc là có những cái triệu chứng mà mất nước nguy hiểm, những trường hợp như thế đến gặp bác sĩ và bác sĩ sẽ kê Tamiflu, chứ thông thường không cần phải dùng. Ok, cảm ơn chị Trang. Tức là cái tỷ lệ ra cửa hàng của mình cũng không tăng đáng kể đúng không? Tỷ lệ mà cảm cúm thì có tăng, nhưng tỷ lệ người mua Tamiflu thì không có tăng, và tỷ lệ người hỏi Tamiflu cũng không nhiều. Tại vì có thể là mình định hướng cho khách ngay từ đầu là mình đâu có cần thiết phải dùng Tamiflu trong trường hợp này đâu. Đúng rồi. Vâng. Vậy thì khi họ bị, trong trường hợp có, mình đã tiếp nhận những bệnh nhân nào là cúm A ra mua hàng thuốc chưa? Cúm A mình cũng có gặp một vài trường hợp, và những trường hợp ý thì là đa số là bệnh nhân cũng đã test cúm A, đã đi bệnh viện và được bác sĩ kê đơn. Và những cái trường hợp mà bác sĩ kê đơn, mình thấy là cái đơn về cúm A có những trường hợp bác sĩ cũng không kê Tamiflu. Đó, bởi vì là thực sự cần thiết mới phải dùng, chứ còn cũng không cần thiết. Vậy thì chúng ta đã có được cái kê đơn của bác sĩ là không cần thiết phải uống Tamiflu, và thực tế ở cửa hàng của mình cũng có thể là hướng dẫn cho bệnh nhân là không cần thiết phải sử dụng nó. Và nếu như các bạn đang gần lo lắng tới cúm A thì các bạn hãy chú ý đến cái thông tin này các bạn nhé. Vậy thì câu hỏi thứ hai Nam muốn dành cho chị đó chính là trong trường hợp mà bệnh nhân của chúng ta mà mắc cúm A thì chị có lời khuyên gì để cho họ có thể yên tâm điều trị ngay tại nhà? Nếu mà điều trị cúm A ngay tại nhà thì thông thường mình cũng sẽ điều trị như là điều trị các loại cúm khác, cúm thông thường. Và nếu như trong trường hợp mà bệnh nhân bị cúm A mà bị sốt, mình sẽ dùng hạ sốt 4 đến 6 tiếng một lần khi sốt trên 38 độ, và bổ sung cho mình thật nhiều Orezon. Ngày cố gắng sẽ uống tầm 2 đến 2,5 lít nước Orezon pha và uống hàng ngày. Ngoài ra thì cái biện pháp mà bổ sung thêm các vitamin để tăng sức đề kháng, cộng với nhà cửa là mình sẽ phải sát khuẩn. Cúm A thường sẽ lây trong không khí và lây qua các đồ tiếp xúc, thì mình có thể là sát khuẩn mình sẽ dùng các biện pháp như là khử khuẩn
khử khuẩn những cái dụng cụ mà mình ở nhà hàng ngày, ở trong nhà, trong không khí, thì mình có thể là với những gia đình mà đã có người bị cúm A thì mình lên, những người mà chưa bị, lên đeo khẩu trang hàng ngày và cố gắng là có một chế độ ăn uống sinh hoạt đầy đủ các vitamin và khoáng chất để nâng cao sức đề kháng. Thì trước đây Nam thấy rằng là có trong cái quá trình mà dịch Covid ấy, thì người ta cũng có thể dùng các loại tinh dầu để xông, cái phương pháp đó để khử khuẩn ở trong nhà, thì phương pháp đó nó có hiệu quả không? Phương pháp đó thì cũng hay đấy, và mình thấy là nó rất hiệu quả. Thực ra là bây giờ khi mà bị mắc cúm A, mọi người cũng không hoang mang như khi bị mắc Covid, vì mình đã có kinh nghiệm 2 năm để mà làm, để mà khử khuẩn này, để mà làm các biện pháp để mà phòng chống virus rất là tốt rồi. Cho nên bây giờ mọi người khi mà gặp cúm A thì mọi người, cái tinh thần của mọi người hoặc là cái chuẩn bị của mọi người đã có một sự chuẩn bị rất là chu đáo rồi. Đúng là như vậy. Thực tế là mặc dù là cúm A cũng bùng phát rất mạnh, nhưng cái tâm lý của người dân của chúng ta đã có đỡ hơn trước đây khi mà chúng ta mới có Covid. Khi Covid vào thì chúng ta cũng hoang mang rất nhiều, nhưng các bạn thấy rằng là hiện nay Covid vẫn còn, nhưng cái tâm lý của người dân hầu như là chúng ta không sợ nữa, chúng ta vẫn tiếp xúc gần và thậm chí không cần khẩu trang luôn. Vậy thì đối với việc cúm A có thể lây qua không khí và lây qua tiếp xúc như vậy, thì cái cách đề phòng như thế nào cho hiệu quả nhất khi mà chúng ta ra ngoài hoặc là khi chúng ta ở nơi công cộng? Mình nghĩ rằng tất cả các loại virus thì mình đều phòng như nhau thôi, cũng giống như là tất cả các loại virus thì nó đều có một cái chung là nó có khả năng lây lan rất là nhanh, rất là mạnh. Cho nên là khi mà mình đi ra ngoài hoặc đi ra những chỗ đông người thì khẩu trang là cái không thể thiếu. Thứ hai là khi mà mình sờ nắm vào các dụng cụ gì đấy thì mình nên khử khuẩn môi trường, khử khuẩn tay. Những biện pháp đó là những biện pháp không bao giờ để thiếu trong tất cả các cái điều trị kể cả điều trị Covid, kể cả điều trị cúm. Vâng, cảm ơn chị Trang. Thưa các bạn, chúng ta đã trải qua 2 năm dịch bệnh, là đại dịch, có lẽ là 100 năm, hàng vài trăm năm mới có một lần. Và với đại dịch đó đã làm cho chúng ta mạnh mẽ hơn, đúng không các bạn? Và khi cúm A bùng phát trở lại đây thì chúng ta cũng hầu như là chúng ta cũng không còn hoang mang sợ hãi nữa, và các phương pháp điều trị cũng như phòng bệnh thì chúng ta cũng có thể áp dụng như khi chúng ta áp dụng với Covid. Và khi mà các bạn ở tại nhà mà có người thân mắc cúm A thì như lời khuyên của chị Trang, chúng ta có thể là phòng tránh với người thân trong gia đình, khử khuẩn, sát khuẩn và cách ăn uống, luyện tập và dinh dưỡng đầy đủ. Sau đó chúng ta có thể uống các loại thuốc điều trị các triệu chứng, nếu không nhất thiết là phải dùng Tamiflu để tránh gây tình trạng là đầu cơ Tamiflu trên thị trường hoặc họ đẩy giá, làm cho thị trường thuốc thay đổi, cũng như là chúng ta cũng phải mất đi rất là nhiều chi phí để có được thuốc Tamiflu. Và video của Nam cũng như chị Trang đến đây là xin kết thúc. Xin được cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video. Nếu như các bạn lần đầu tiên theo dõi video này thì hãy nhớ cho Nam một like và một subscribe kênh để Nam có thêm động lực làm các video tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.